6 nhân 3 18. 18 luôn. 18 luôn á anh ạ. Em ơi, 9327 em có tin được không? Nếu mai mà thế chiến thứ 3 xảy ra, đây vẫn là tin sốt nhất trong tuần đấy. Trời ơi, chúng ta thật là hạnh phúc. Xin chào tất cả các bạn, rất vui vì lại được gặp các bạn trong một tập tiếp theo của Let's Just Talk. Như các bạn đã xem ở ví dụ bên trên cũng như là cái video trước của mình thì mình rất là trân trọng cái yếu tố chia sẻ ở trong tình yêu. Và mình nghĩ đó là cái yếu tố quan trọng nhất khi mà các bạn yêu. Vì là cái con người bây giờ của mình ấy là một quá trình lớn lên từ các cái câu chuyện, từ những trải nghiệm trong quá khứ. Mình học hỏi được rất nhiều điều từ trước đến giờ. Và nó cũng là quá trình chuẩn bị cho những cái mối quan hệ hiện tại và những mối quan hệ tương lai của mình. Các bạn thử nghĩ mà xem, bố mẹ mình sinh ra mình, ở với mình được bao nhiêu năm rồi mà chúng mình vẫn không thể tránh khỏi sự xích mích và cãi lộn. Vậy thì làm sao các bạn có thể mong đợi một người nhảy vào từ giữa, không quen biết gì mình cả, mà lại có thể hòa thuận và chung sống với mình, đồng ý với tất cả các quan điểm của mình. Điều đó thực sự là có thể nhưng mà rất là khó khăn, và thực sự bạn phải rất là may mắn mới gặp được những người như thế. Vậy thì gặp nhau được là cái duyên, nhưng mà ở lại được với nhau đòi hỏi rất là nhiều sự cố gắng. Có một người bạn đã kể cho mình về việc là người yêu của bạn ấy giận khi mà bạn ấy kể chuyện về người yêu cũ, và bạn ấy quay ra hỏi mình là có nên kể với người yêu mới chuyện về người yêu cũ không. Và mình đã đưa cho bạn ấy một ví dụ là bạn được tuyển dụng vào một phòng marketing ở một công ty nào đó, nhưng mà khi vào đấy thì họ lại không nói cho bạn biết là từ trước đến giờ cái phòng marketing đấy đã và đang làm gì, tiến độ công việc như thế nào, thái độ mọi người ra sao, và họ đã làm gì trước khi bạn đến và bạn có thể làm gì cho họ sau khi mà bạn vào cái công ty đó. Mình nghĩ là tình yêu và tuyển dụng có rất là nhiều điểm giống nhau. Nó đều là teamwork, nó đều là cùng đi lên phát triển. Nhưng mà có khá là nhiều điều khác ở trong tuyển dụng, đặc biệt là không có một cái hợp đồng nào cả. Và mình có một ví dụ cho các bạn xem ở dưới đây. Hello chị, em đến phỏng vấn á. Chào bạn, bạn có thể giới thiệu một chút về bản thân mình được không? Vâng ạ, em tên là Nhật. Em rất thích chơi bóng rổ. Và cũng như những người thích Sơn Tùng MTP khác, em là một Sky chính hiệu. Cảm ơn bạn vì đã đến phỏng vấn. Chào bạn, mình đến đây để phỏng vấn. Chào bạn, bạn có thể giới thiệu một chút về bản thân mình được không? Mình là Nhật và mình rất thích chơi bóng rổ. Mình cũng như những người thích Sơn Tùng MTP khác, mình là một Sky chính hiệu. Và bạn có biết là nhà Sơn Tùng ở Thái Bình ấy, bây giờ anh ấy vào Sài Gòn rồi. Mỗi năm nhá, Sơn Tùng ra khoảng kiểu một hit thôi ấy là đủ kiểu kiếm sống cả mấy năm rồi ấy. Mà ngoài Sơn Tùng ra chả là được như thế ở Việt Nam ấy, bạn hiểu không? Đấy. Điều gì làm bạn thích Sơn Tùng? Mình nghĩ là tình yêu là một bài toán khó, bởi vì cuộc sống của chúng ta luôn luôn thay đổi mà, không có gì là tồn tại mãi mãi. Nhưng mà những cái câu chuyện và những cái trải nghiệm thì lại đi cùng chúng ta đến cuối đời. Mình nhận ra có một xu hướng hiện nay, đó là cuộc sống đang cố tạo điều kiện cho chúng ta làm bất cứ những gì chúng ta muốn. Chúng ta muốn yêu thì chúng ta yêu, chúng ta muốn chia tay vì điều đó là tốt nhất cho cả hai thì chúng ta chia tay. Chúng ta muốn cưới lại vì chúng ta tìm được một người phù hợp thì mình cứ làm thôi. Điều này nó thể hiện ở con số mà mình tìm được, đó là những người đàn ông mà sinh vào năm 1960 thì 60% sẽ kết hôn ở tuổi 30, còn sinh ở năm 1980 thì chỉ có 25% kết hôn ở tuổi 30 thôi. Và từ năm 1972 đến năm 2018 thì tỷ lệ kết hôn ở Mỹ đã giảm xuống còn một nửa, và còn ít nhất từ trước đến giờ. Chủ yếu là mọi người đang có xu hướng kết hôn rất là muộn. Chúng ta có thể thỏa mãn được cái nhu cầu của chúng ta, nhu cầu vui chơi, nhu cầu giải trí. Nói đến nhu cầu cơ bản thì không thể nào không nói đến sex, đúng không ạ? Mình sẽ kể cho bạn một cái fact khá là vui. Đó là loài vượn bonobo ở châu Phi là anh em cận kề nhất với loài người của mình. Chúng sống theo bầy đàn từ 15 đến 150 con. Mỗi con vượn đực có từ 12 đến 15 bạn tình, và chúng làm tình công khai ở trước mặt tất cả mọi người mà không có bất cứ việc gì ngại ngùng cả. Đương nhiên là mình không bảo các bạn là đi ra ngoài và làm việc đó trước mặt tất cả mọi người. Nhưng câu hỏi mình muốn đặt cho các bạn ở đây, đó là có phải cái sự hình thành của gia đình hạt nhân nó đã làm o ép cái xu hướng và cái thói quen tình dục của con người vốn sẵn có từ trong bản chất không? Xã hội của chúng ta thì đang ngày càng hiện đại hơn, chúng ta tham gia nhiều hoạt động hơn, giao lưu nhiều hơn, từ đó thì cái nhu cầu của chúng ta cũng phát triển và phức tạp theo. Xem ví dụ ở dưới đây nhé. Các bạn đã hẹn hò được một thời gian, tính cách hợp, nói chuyện hợp, mọi chuyện đang diễn ra rất mượt.
Nhưng liệu điều đó có nghĩa là từ bây giờ đến mãi về sau bạn sẽ không tiếp xúc giao lưu với bất kỳ ai cũng hợp với bạn không kém không? Việc bạn có một hình mẫu lý tưởng trong đầu là tự nhiên. Việc crush người khác khi có người yêu cũng là tự nhiên. Đó là cảm xúc của bạn. Và liệu việc đè nén cảm xúc có phải là tốt không? Ở trong video này thì mình muốn giới thiệu với các bạn một giả thuyết ở trong triết học tên là chủ nghĩa đa ái, tên tiếng Anh là polyamory. Cái từ này được kết hợp với hai tiền tố ở trong tiếng Hy Lạp. Poly tức là nhiều hơn một, và amory là tình yêu. Polyamory có nghĩa là bất cứ mối quan hệ nào có sự xuất hiện của hơn hai người và trong bất cứ thời điểm nào ở trong mối quan hệ. Cái chủ nghĩa này khá là phổ biến ở văn hóa phương Tây và nó được xây dựng hoàn toàn dựa trên sự tin tưởng và sự cởi mở giao tiếp giữa hai người. Nghe thì có vẻ rất là lạ đúng không ạ? Nó hoàn toàn là hai chiều với sự đồng ý của tất cả các bên ở trong mối quan hệ. Khi mà bạn cởi mở giao tiếp thì bạn luôn luôn có thể biết được là người kia đang ham muốn điều gì, đang nghĩ điều gì và đang trăn trở với điều gì. Và cái điều này thì có thể là rất là khó thực hiện về ban đầu. Các bạn cứ thử nghĩ là nếu mà chúng ta ở với nhau khoảng 7 đến 8 năm và sẽ ở với nhau đến từ giờ đến cuối cuộc đời thì các bạn có thể chắc chắn được là mình sẽ không để ý đến bất cứ ai từ nay về sau không? Đây là một cái định nghĩa mà nó rất là bao hàm và nó thực chất là ám chỉ một cái lối sống hơn là một cái mối quan hệ nào đó. Và đương nhiên là nó tùy với nhu cầu của từng người thôi, chứ không phải ai cũng bắt bạn là phải đi ra ngoài hẹn hò với rất nhiều người cùng một lúc, mà nó chỉ là một cái suy nghĩ mà nó có thể làm chúng ta yên tâm hơn, thay vì việc là chúng ta luôn luôn phải lo lắng xem là họ có đang làm gì sau lưng mình không. Lấy ví dụ là bạn đi bar và bạn gặp một người mà trong cái lúc đấy, trong thời điểm đấy và trong cái hoàn cảnh đấy thì nó rất là phù hợp để chúng ta hook up một chút, chúng ta có thể make out một chút. Nó không làm tổn hại đến ai cả và nó cũng không làm tổn thương đến cái mối quan hệ mà bạn đang có với người yêu. Chỉ là sau đó thì một vài người sẽ chọn giấu việc đó, và mình nghĩ cái việc giấu nó rất là có hại trong mối quan hệ. Nó không thể hiện sự tin tưởng, nó cũng không thể hiện sự cởi mở giao tiếp. Nhiều người chọn không nói bởi vì họ nghĩ là người yêu họ sẽ không chấp nhận điều đó, và cái tâm lý đó là cái tâm lý mà hủy hoại các cái mối quan hệ, chứ không phải là việc là mình có đang để ý đến ai đó không, vì thực chất việc đó rất là bình thường mà. Vậy thì cái mục đích của cái lối sống và cách nghĩ này là việc tôn trọng ham muốn của người khác, và mình có thể luôn luôn cố gắng hết sức để làm người đó cảm thấy hạnh phúc, làm người đó cảm thấy gợi cảm, sexy. Có thể nó thể hiện với việc là mình bằng lòng cho họ không luôn luôn phải chung thủy một mực với mình, nhưng mà điều đó phải có chừng mực, và đương nhiên là nó phải theo nhu cầu của hai người ở trong mối quan hệ rồi, chứ nó không thể bừa phứa và nó không thể đi tất cả mọi nơi, làm tất cả mọi thứ được. Vì theo mình thì cái việc cấm đoán nó không bao giờ có hiệu quả với tâm lý con người, vì con người luôn luôn có tâm lý là muốn break ra khỏi những cái khuôn khổ mà lấy ví dụ là chất gây nghiện hay là phim 18 cộng đi, thì cái việc cấm đoán nó không bao giờ có thể ngăn được là mình sẽ tìm đến nó cả. Tại sao mẹ cứ người yêu của tao? Đừng em ơi, đừng. Thì ra đây là người đã dành thời gian cho anh bấy lâu nay. Nhìn cũng xinh đấy nhở. Em tên là gì? Thu ạ. Thu à? Nếu em có thể làm anh Nhật thấy hạnh phúc thì chị không có quyền gì để nổi giận cả. Mà cũng xinh thật đấy. Vậy thì tại sao chúng ta không chuẩn bị cho mình một tâm lý thoải mái để mình không đánh giá, mình cũng không thấy buồn, mình cũng không đau khổ khi mà người kia họ có ham muốn như vậy cả, mà mình chấp nhận là chúng ta chỉ là con người thôi. Đương nhiên thì cái việc nói nó dễ hơn việc làm rất là nhiều. Mình cũng biết là khi mà mình ngồi nói cái này thì có rất nhiều người sẽ nghĩ là nó đã bao giờ ở trong cái mối quan hệ như thế đâu mà nó biết. Chưa có người nào mà mình muốn giữ đến mức mà mình sẽ không thể đồng ý cho họ đi ra ngoài và làm những việc như thế được. Thế nhưng mà mình muốn nhấn mạnh ở trong cái video này là mình không muốn áp đặt các bạn vào những cái tâm lý như thế. Và cái cách nghĩ này thực chất nó rất là healthy trong mối quan hệ của bạn. Nếu mà bạn có thể giữ 3 nguyên tắc trong đầu, đó là nguyên tắc tin tưởng, đồng thuận
và cởi mở giao tiếp. Nếu mà các bạn giữ theo cái nguyên tắc đấy thì mặc dù là chỉ có hai người yêu nhau thôi thì nó vẫn rất là thoải mái, nó vẫn rất là tôn trọng lẫn nhau. Và nó hơn nhiều cái việc là em cấm anh đi chơi với con này, em cấm anh được gặp này người kia. Cái việc cấm đoán nó không bao giờ hiệu quả đâu, và mình tin mình đi, mình đã từng ở trong cái tình huống đó rất là nhiều. Đương nhiên thì cái mối quan hệ mà theo chủ nghĩa đa ái thì sẽ có rất là nhiều khó khăn, bởi vì hai người đã phức tạp rồi, 3-4 người thì còn phức tạp hơn, đúng không ạ? Và rất là dễ và mọi người sẽ áp dụng cái đấy vào sai mục đích nữa. Và con người thì có bản tính ích kỷ mà, thế nên mình nói là ok, anh có thể chấp nhận cái việc mà em ra ngoài đi chơi với người này người kia. Nhưng mà thực chất bên trong thì ông rất là cay, thì cái việc đấy nó lại không đúng nghĩa, đúng không ạ? Vậy thì tốt nhất là mình cứ dính theo 3 cái nguyên tắc kia đi, rồi nếu mà mình cảm thấy ok thì mình hãy làm việc đấy. Bởi vì cởi mở giao tiếp là bày tỏ cái nhu cầu của mình ở trong cái mối quan hệ này, và cũng là lắng nghe cái nhu cầu của người kia. Vậy thì việc gì mà mình lại không làm như thế nhỉ? Nếu mà bạn thực sự yêu họ thì bạn sẽ muốn họ hạnh phúc và bạn sẽ muốn họ cảm thấy sexy thôi. Vậy thì tất cả những cái việc này nó đòi hỏi một cái sự cố gắng rất lớn từ hai người, và nó đòi hỏi rất nhiều dũng khí, rất nhiều nghị lực và còn rất nhiều công tác tư tưởng nữa. Vậy thì cái việc kết nối và cái việc mà mình ngồi đây nói cho các bạn về những cái này, nó đều là để cho các bạn hiểu hơn một chút về những người xung quanh mình, và hiểu hơn một chút về người bạn tình của mình và người yêu của mình, và tất cả những người mà đã gắn bó với bạn từ trước đến giờ. Đối với mình thì tình yêu nó không phân biệt là tình yêu nam nữ, tình yêu đôi lứa hay là bất cứ tình yêu gì cả, mà chỉ là mình dành tình cảm cho họ, mình dành thời gian và dành nỗ lực cho họ, thì tức là mình đã yêu họ rồi. Vậy thì việc gì mà mình không hiểu hơn cho họ một chút nhỉ? Tại sao cứ phải cấm đoán nhau như vậy, đúng không ạ? Nếu mà bạn có bất cứ câu hỏi gì và bình luận gì về những gì mình nói thì hãy comment ở dưới nhé, và mình sẽ cố gắng trả lời. Rất cảm ơn các bạn vì đã xem video lần này, và mình sẽ cố gắng ra nhiều video hơn nữa. Cảm ơn các bạn và nhớ subscribe nếu thấy thích nhé. Bye bye!